quê hương không chỉ là những kỷ niệm khắc đậm trong tâm thức, mà còn là những giai điệu vang vọng mãi trong tâm hồn và trái tim của con người. Phố biển tình anh của nhạc sĩ Hoàng Xuân Hương là những gì mà anh đau đáu gửi gắm tâm hồn và tình yêu của mình qua bao năm tháng. Giai điệu ngân lên man mát những giọng hò vời vợi, gợi nhớ trong ta ẩn hiện những con đò sông nước miền Trung dạt dào nắng gió. Nhạc sĩ Hoàng Xuân Hương xin trân trọng giới thiệu cùng quý vị và các bạn album đĩa VCD Phố Biển Tình Anh gồm 10 ca khúc chọn lọc viết về quê hương anh, Đồng Hới, Quảng Bình, với sự cộng tác của đạo diễn nhạc sĩ Xuân Cửu và những giọng ca trẻ được nhiều người mến mộ. Yeah.